là khổ rồi, sướng cái gì? Tôi mới chẳng bắt tờ ở đâu ra ấy, xong rồi chỉ chẳng bằng nó bảo mày nhìn thằng này cũng không. Ơ ừ, chị tắt tiếng nhiều nhở, lấy chị còn tắt tiếng đấy. Có ạ. Em vứt sạc ở bên ngoài đấy sao? Em không cho vào túi ni lông nữa đâu. Lấy chồng là phải khổ rồi. Cái chua